Đây là cái máy bơm hơi để ông xã dùng nhiều khi bơm bánh xe ở nhà hay cần sửa xe rồi nè cả nhà. Hiệu Snap On. Có máy bơm như vậy nè mình mới bơm mấy cái bánh xe ở nhà của mình. Mà cái máy này là của đồ nghề sửa xe của ông xã mình. Mình làm cái máy vừa xong rồi, bây giờ sẵn đó ông xã kéo cái máy này ra bơm vỏ xe luôn, vỏ xe trắc của mình. Cái vỏ xe này mình muốn bơm thì mình phải nhìn nó hả không sao? Nó có cái số hết số nè 44 nè 44 PSI nè. nó mình bơm lên bao nhiêu đó mới đủ. Rồi chắc phải cần thay vỏ mới. Rồi đủ chứ anh? 45 là đủ rồi nè. 45 đủ. Cái cây này để mình thử bơm bánh xe, kiểm tra coi nó đủ cái số của nó chưa, rồi 45 là đủ. Đây nè cả nhà, đây là nãy ông xã mình bơm vỏ xe lên rồi. Bây giờ ông xã kiếm coi cái chỗ nào mà nó bị xì hơi nè. Cái này là mình làm tạm thời ở nhà khi chiếc xe của mình mà vỏ nó xẹp á. Đó, đây nè cả nhà ơi, kiếm được cái chỗ xì rồi nè. Đó, tại sao mà nó xì hoài là vậy đó. Cái tay đi đây đó, nó xì rồi nè. Đó, kiếm ra được chỗ xì rồi nè cả nhà ơi. Giờ ông xã giá có đồ nghề luôn. đây, 3 cái đồ nghề giá xe của ông xã nè. Thợ máy thì phải có đầy đủ vậy đó. Rồi mang bao tay rồi đàng hoàng. Mình phải làm cái lỗ nó chứ. Nó kiều coi cái thằng này nó bị cái đinh hay gì mà. Cái này là khi mình cần gấp ở nhà đó, mình chưa có kịp đi ra đến ngoài tiệm làm thì mình làm ở nhà. Thường thì mấy cái này ông xã cũng làm ở nhà. Đó, cái hơi nó ra đó. Cái động này lúc cái này. Đó, cả nhà nghe nó xì cái hơi đó. Cái miếng này là cái miếng để gió nè cả nhà. Keo nó dính chắc lắm. Cái gì thôi. Bỏ vô cái kim.
kỹ nữa đó, nhìn kỹ nữa đó thì mình sẽ cho một miếng keo vô. Nó vừa dính mà nó vừa trơn. Xả cho thêm một miếng keo nữa. Cái đó là mình kỹ thì mình thêm, còn nếu không thì thôi. Đó, bây giờ mình làm như vậy. Hết sức mình đẩy nó vô luôn. Đó, xong rồi đó cả nhà. Đây là giá xe tầng. Giá xe vậy chứ nó xài cũng lâu lắm, xài bền cũng nhiều năm lắm hả anh? Thì nó xài hoài nó đâu có hư đâu. Giờ mình thử nó lại, mình thử hơi lại, mình bơm hơi lên mình thử nó lại. Hơi là mình tìm được ngay liền chứ không thôi tính đem ra tới ra tiệm mà để về cho nó cá xuống luôn. Rồi bây giờ ông xã mình sẽ bơm hơi lại để thử coi nó có đủ cái độ bơm hơi trong bánh xe chưa. Đó, cách ông xã mình ở nhà giá dỡ xe đó. Bây giờ thiếu hơi bơm lại. Anh đưa lên có đủ chưa anh? Chưa, mới 41. Thêm một chút nữa. Giờ cũng tạm ổn rồi, 43, 44 rồi. Rồi, vậy là cái bánh xe này xong rồi đó cả nhà ơi. Mình thử lại coi nó có xì hay không. Đó, ok rồi đó. Ok đó, hết bọt nữa không? Nó hết có bọt rồi đấy. Chắc ăn rồi đó. Biến vô. Rồi xong. Đó, cách sửa xe của ông xã tại nhà. Giá dỡ xe. Cái này cũng được cái chuyện này. Hơi là đồ mình có đủ này nha, không có mình cũng có lao lên nó. Kiểm tra luôn 4 cái vỏ xe. Chỉ có bệnh chứ cái bị bệnh bị xì à, nó bị xì. Kiểm tra mấy vỏ xe. Đủ. Cái bánh sau là cái số 44. Đó, chiếc xe này để mình chở đồ nhẹ nhẹ vòng vòng ở đây. Còn xe ở bên đây á, thì cái xe này mới chở đồ nặng nhiều. Để đây cho nó nguội nó đậy lại. Đầu sửa xe của ông xã là nhiều dữ lắm.